Các bạn có bao giờ thắc mắc tại sao những đại lão trong phàm nhân tu tiên hầu hết đều là nam tu sĩ? Chẳng lẽ nhân giới không có vị nữ tu sĩ nào sở hữu thực lực thần thông có thể xưng hùng xưng bá hay sao? Để trả lời cho câu hỏi đó, trong video này, hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút Pro tìm ra 7 vị nữ tu xuất chúng trong nguyên tác tiểu thuyết, bao gồm cả nhân tộc lẫn yêu tu nha. Mỗi người bọn họ đều đạt đến cấp độ Nguyên Anh hậu kỳ với thực lực cực kỳ mạnh mẽ. Nếu xếp hạng theo thực lực, nữ tu mạnh nhất nhân giới chắc chắn là Băng Phượng, dù sao nàng cũng là sự tồn tại sở hữu huyết mạch chân linh cực phẩm của ngũ sắc thiên phượng, hơn nữa còn mang thuộc tính băng biến dị, vô cùng hiếm gặp. Ngay cả chân tiên hạ phàm, sau khi nhìn thấy Băng Phượng cũng nảy sinh ý định thu phục nàng làm linh sủng, qua đó có thể thấy thiên phú huyết mạch của Băng Phượng quả thực vô cùng nghịch thiên. Lần đầu tiên Hàn Lập gặp Băng Phượng, tu vi của nàng đã đạt tới chuẩn hóa thần. Thực ra với thực lực của nàng, chỉ cần muốn là có thể lập tức đột phá hóa thần cảnh giới, còn lý do nàng mãi không chịu đột phá chỉ gói gọn trong 3 chữ, không cần thiết. Bởi vì dù chưa đột phá, nàng cũng đã sở hữu một phần thực lực của hóa thần, đủ sức hoành hành không kiêng kỵ gì ở nhân giới. Còn nếu tiến giai hóa thần, trong môi trường linh khí khô cằn của nhân giới, nàng cũng không thể tự mình phi thăng linh giới. Chưa kể, khi tu sĩ hóa thần thi triển thần thông, chỉ cần sơ sẩy sẽ làm tiêu hao chân nguyên, ảnh hưởng trực tiếp đến thọ nguyên. Thế nên, khi thọ nguyên vẫn còn dồi dào, nàng cũng không việc gì phải vội vã đột phá, đúng không nào? Băng Phượng sở hữu 3 đại thần thông sở trường. Thứ nhất là thần thông không gian, đây là thiên phú đi kèm với huyết mạch ngũ sắc thiên phượng. Thứ hai là một loại hàn diễm màu trắng cực kỳ đặc biệt, uy lực của ngọn lửa này vô cùng kinh người. Nàng từng điều khiển bạch sắc hàn diễm đấu với một nguyên anh hậu kỳ và 2 nguyên anh trung kỳ mà vẫn hoàn toàn chiếm thế thượng phong. Hàn Lập khi chứng kiến cảnh này cũng phải ngỡ ngàng kinh ngạc, đây là lần đầu tiên hắn phát hiện ra một loại hàn diễm lại có uy lực bá đạo đến vậy. Từ đoạn miêu tả này, uy lực bạch sắc hàn diễm của Băng Phượng chắc chắn vượt trội hơn cả lam băng diễm và Tử La cực hỏa. Thứ ba chính là tốc độ cực hạn, bản thể là phượng hoàng nên tốc độ của nàng không phải là thứ mà loại yêu tu tạp nham như Phong Hy có thể chạm tới. Ví dụ như khi nàng và Hàn Lập vô tình bị truyền tống tới Loạn Tinh Hải, Băng Phượng không thèm dùng truyền tống trận mà chỉ dựa vào sức mạnh nhục thân để bay thẳng tới Đại Tấn, quả thực vô cùng bá khí. Cũng chính vì Băng Phượng đủ mạnh nên khi Hàn Lập vượt biên trái phép sang linh giới mới lựa chọn lập đội với nàng. Thế nhưng, để đề phòng đối phương sẽ bỏ rơi đồng đội vào thời khắc mấu chốt, bọn họ đã hạ cấm chế lẫn nhau. Bi kịch là sau khi vượt biên thành công, vị trí truyền tống lại bị phân tán, khiến cấm chế bộc phát hành hạ cả hai một phen chật vật vô cùng. Hơn nữa, điều thú vị là linh sủng của Băng Phượng cũng là Lục Dực Xương Công, coi như đụng hàng với Hàn Lập. Nhiều người xem đến đây chắc chắn sẽ nghĩ nàng có duyên với Hàn Lập, nhưng thực tế, mối nhân duyên giữa Băng Phượng và Lục Dực Xương Công mới là câu chuyện mang tính truyền kỳ hơn cả. Lục Dực Xương Công của Hàn Lập sau khi phản bội trốn đi đã một mực tu luyện tới tận đại thừa cảnh giới. Tiểu Lục Tử lúc này đã mang Băng Phượng đi, muốn cùng nàng kết thành đôi lứa vượt chủng tộc. Băng Phượng tự nhiên cự tuyệt, bởi vì Tiểu Lục Tử và linh sủng của nàng vốn cùng một chủng loại, nếu thực sự ở bên nhau thì quả thực rất khó xử. Sau đó, hai người bọn họ vô tình lọt vào mắt xanh của chân tiên Mã Lương, kẻ muốn thu cả hai làm linh sủng. Kết quả là Tiểu Lục Tử tính khí vô cùng cứng cỏi, cho dù đối phương là chân tiên thì vẫn kiên quyết phản kháng thẳng thừng. Thế là hai người bị Mã Lương truy đuổi gắt gao khắp thế giới, cuối cùng vẫn phải nhờ Hàn Lập ra tay giải vây. Về sau, Tiểu Lục Tử và Băng Phượng đã đánh cược xem liệu Hàn Lập có thể phi thăng tiên giới trong vòng 1 vạn năm hay không. Nếu thất bại, Băng Phượng phải kết đôi với Tiểu Lục Tử, còn nếu thành công, Tiểu Lục Tử hễ gặp Băng Phượng là phải đi đường vòng. Kết quả là Hàn Lập đã phi thăng thành công chỉ sau 8.000 năm, khiến kế hoạch của Tiểu Lục Tử hoàn toàn đổ bể. Ở phần cuối linh giới thiên, Băng Phượng đã tiến giai đến hợp thể hậu kỳ đỉnh phong, với tư chất của nàng cộng thêm tài nguyên của Thanh Nguyên Cung, việc đột phá đại thừa chỉ là chuyện sớm muộn. Tiếp sau Băng Phượng chính là Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu, nhân vật này có nét tương đồng với Huyền Cốt, đều là nhân tộc chuyển sang tu luyện quỷ đạo. Tu vi trước đây của bà ta là Nguyên Anh hậu kỳ, vào lúc thọ nguyên sắp cạn, vì không cam lòng hóa thành cát bụi nên đã lựa chọn con đường quỷ tu. Thần thông của Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu vô cùng đáng sợ, trước khi chuyển tu quỷ đạo, bà ta từng một mình quét sạch liên tiếp nhiều tông môn lớn của Đại Tấn, phương thức hành sự cực kỳ quyết liệt và dứt khoát. Sau khi chuyển tu, thần thông lại càng thêm lợi hại, tiệm cận tu sĩ hóa thần, có lẽ vì hành sự quá mức kiêu hùng, bà ta đã bị một vị đại lão bí ẩn phong ấn vào Huyền Quỷ lệnh, trở thành khí linh tương tự như Ngân Nguyệt. Khi bầy yêu vây công Bắc Dạ Tiểu Cực Cung, Sa lão yêu đã phái một hóa thân tới. Sa lão yêu là một hóa thần đại yêu, hóa thân của hắn tương đương với một nguyên anh hậu kỳ siêu cấp, lại có thêm sự trợ lực của phỏng chế linh bảo vạn yêu phiên nên thực lực vô cùng tiếp cận hóa thần. Dù vậy, Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu trong tình huống 1 đối 1 vẫn có thể chống đỡ được áp lực từ đối phương. Tuy nhiên, Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu trung quy vẫn là quỷ tu, thần thông dù lợi hại đến mấy cũng có nhược điểm chí mạng. Những thứ khắc tinh như Tích Tà Thần Lôi hay Đề Hồn Thú thì không cần phải bàn cãi, ngay cả các bảo vật Phật môn cũng vô cùng khắc chế bà ta. Ví dụ như bát linh xích của Hàn Lập, khi hắn vừa tế ra món Phật môn linh bảo này, Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu giống như học sinh trốn học gặp phải giám thị đi kiểm tra, lập tức rút lui ngay tức khắc chứ không hề có ý định chống cự. Nữ tu xếp thứ 3 nhân giới là cung chủ Bắc Dạ Tiểu Cực Cung, xếp nàng ở vị trí thứ 3 có lẽ nhiều đạo hữu sẽ thấy chưa thỏa đáng. Thực tế mà nói, thực chiến của cung chủ không được đánh giá quá cao, nàng tuy là tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ nhưng lại không tu luyện hàn diễm, cũng không sở hữu linh bảo nào đặc biệt nổi trội. Hàn Lập từng nhận xét thực lực của cung chủ kém xa Hàn Ly thượng nhân, trong trận chiến Băng Phượng 1 cân 3 trước đó, nàng chính là một trong 3 người bại trận dưới tay Băng Phượng. Tuy nhiên, mình xếp nàng ở vị trí thứ 3 chủ yếu là vì nàng nắm giữ bảo vật Huyền Quỷ lệnh, mà con huyền quỷ bên trong lệnh bài này lại chính là Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu siêu cấp mạnh mẽ mà chúng ta vừa nhắc tới. Khi cung chủ triệu hoán Hoàng Tuyền Quỷ Mẫu để đối địch, mặc dù cái giá phải trả vô cùng đắt đỏ, nhưng đây vẫn được tính là một phần thủ đoạn của nàng.
cho nên bản thân nàng tuy thần thông bình thường nhưng nhờ có ngoại lực mạnh mẽ này chống lưng nên thứ hạng không thể quá thấp. Vị trí thứ tư thuộc về đệ nhất mỹ nữ Khuê Linh, một trong 4 đại hộ sơn linh thú của Côn Ngô Sơn và cũng là giống cái duy nhất trong nhóm. Cho nên mặc dù ngoại hình có phần đô con làn da ngăm đen, nàng vẫn nghiễm nhiên ngồi vững trên ngôi vị đệ nhất mỹ nữ của Côn Ngô tứ thú. Bản thể của Khuê Linh là một con huyền nham quy với khả năng phòng ngự cực kỳ khủng khiếp. Tu vi của nàng ở mức Nguyên Anh đỉnh phong, sở hữu một cây hắc côn được chế luyện từ ngũ kim chi tinh, thực lực còn nhỉnh hơn cả ngân dực dạ xoa. Khuê Linh cũng là người có thọ nguyên dài nhất trong số các nữ tu, vì nàng vốn là linh sủng của một vị tu sĩ linh giới hạ phàm trấn ma thời cổ đại, sau đó ở lại trấn giữ Côn Ngô Sơn. Khi Hàn Lập thủ bảo tại Côn Ngô Điện, hắn đã vô tình có được bản mệnh nguyên bài của Khuê Linh. Nàng vốn muốn đoạt lại, nhưng rốt cuộc lại bị Hàn Lập phản chế, buộc phải nhận hắn làm chủ để giữ mạng. Bước đi này vốn dĩ đã giúp nàng có một tấm vé bảo hiểm để phi thăng linh giới cùng Hàn Lập. Đáng tiếc vận khí của nàng quá kém, lúc Nguyên Sát Thánh Tổ kích nổ Hắc Phong Kỳ tạo ra vô số khe nứt không gian, Khuê Linh sơ sẩy đã bị khe nứt nuốt chửng. Mặc dù rơi vào khe nứt không gian vẫn có cơ hội sống sót nhờ các tiểu không gian kết nối, giống như linh miểu viên, nhưng xác suất này là cực kỳ nhỏ nhoi. Thế nên số phận của Khuê Linh phần lớn là đã tiêu vong trong bão tố không gian đầy nghiệt ngã. Sau Khuê Linh chính là nữ thánh Ôn Thanh trong Thiên Tinh Song Thánh của Loạn Tinh Hải. Song Thánh tu luyện một công pháp độc môn nguyên tử thần quang để mưu cầu đột phá hóa thần. Thế nhưng luyện đến cuối cùng mới phát hiện ra chỉ có người sở hữu ngũ linh căn mới có thể tu luyện viên mãn, khiến hai người họ lâm vào thế tiến thoái lưỡng nan. Tuy nhiên, nguyên tử thần quang dù chưa viên mãn vẫn sở hữu khả năng khắc chế ngũ hành cực kỳ nghịch thiên. Về thực lực của Ôn Thanh, nguyên tắc có 2 chi tiết làm nổi bật. Chi tiết thứ nhất, khi nàng chuẩn bị đối phó với Hàn Lập, nàng từng tự tin khẳng định dù Hàn Lập có linh bảo và tiến giai Nguyên Anh hậu kỳ thì tuyệt đối cũng không phải là đối thủ của nàng. Dù nàng có phần đánh giá thấp thực lực thực tế của Hàn Lập, nhưng điều này cũng chứng minh thực lực của Ôn Thanh vượt xa các tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ thông thường. Chi tiết thứ hai, Nam Thánh Lăng Tiêu Phong từng nói, nếu có cơ hội thì hãy để Lục Đạo Cực Thánh cho Ôn Thanh giải quyết. Lăng Tiêu Phong là người hiểu rõ thực lực của Lục Đạo nhất sau trận chiến trước đó, nên việc ông tin tưởng Ôn Thanh cho thấy trong mắt ông, thực lực của nàng nhỉnh hơn Lục Đạo một bậc, ở đây là Lục Đạo trước khi thi triển bí thuật tà môn. Ôn Thanh so với phu quân của mình rõ ràng là người am hiểu mưu kế và sâu sắc hơn rất nhiều. Việc tác hợp Hàn Lập với Lăng Ngọc Linh hay dẫn dụ Hàn Lập tu luyện nguyên tử thần quang đều là chú ý của vị nữ thánh này. Kế đến trong bảng xếp hạng lần này, nữ tu đứng thứ 6 nhân giới là Tôn Tính Lão Cơ của Nhạc Dương Cung ở Đại Tấn. Cơ duyên giao đấu giữa Hàn Lập và bà ta xuất phát từ việc Nhạc Dương Cung nuôi dưỡng 2 con hạo dương điểu. Đây là loài chim sở hữu lông đuôi là nguyên liệu bắt buộc để luyện chế tam diễm phiến. Thế là Hàn Lập liền dùng dụ yêu thảo để dẫn dụ và nhổ sạch lông đuôi của hạo dương điểu. Khi Tôn Tính Lão Cơ đuổi đến hiện trường thì linh điểu quý giá đã bị vặt chọc lốc hoàn toàn. Bà ta vô cùng giận dữ truy đuổi Hàn Lập nhưng không thể định vị được hành tung của hắn. Thực ra lúc đó Hàn Lập chưa hề đi xa, hắn chỉ ẩn nấp ngay gần đó. Lý do Hàn Lập không dám khinh suất bỏ chạy ngay lúc đó là vì hắn phát hiện tốc độ của Tôn Tính Lão Cơ vậy mà còn nhanh hơn cả Phong Lôi Xí của mình. Về sau, đại diễn thần quân cũng đánh giá rằng Tôn Tính Lão Cơ tuy thần thức bình thường nhưng thần thông quả thực không hề đơn giản. Một tu sĩ nhận được lời khen ngợi từ một tồn tại lão luyện như đại diễn thần quân thì chắc chắn không phải dạng tầm thường. Nữ tu đứng thứ 7 ở nhân giới mà mình muốn nhắc tới trong video này là Vạn Tam Cô. Sở dĩ xếp bà ta ở vị trí cuối cùng là vì nhân vật này hoàn toàn chưa từng có cơ hội thể hiện quá nhiều trong truyện. Vạn Tam Cô là cô của Vạn Thiên Minh, có biệt danh là Điên Bà Tử, là một trong 2 đại nguyên anh hậu kỳ trụ cột của nghịch tinh minh. Vạn Tam Cô liên thủ với Lục Đạo mưu đồ lật đổ sự thống trị của Tinh Cung. Bà ta cùng Tinh Cung Song Thánh có 2 lần giao thủ trực diện. Lần đầu tiên đại chiến ở gần Thiên Tinh Thành, bà ta bị nguyên tử thần quang khắc chế và đánh bại nên phải tháo chạy. Lần thứ 2, khi Thiên Tinh Song Thánh chủ động tìm tới tận tổng bộ nghịch tinh minh, Vạn Tam Cô vừa chuẩn bị nghênh chiến thì Song Thánh đã lựa chọn giải pháp kích nổ Nguyên Anh đồng quy vu tận. Lục Đạo tuy may mắn giữ được mạng, nhưng Vạn Tam Cô thì hoàn toàn tiêu vong dưới uy lực khủng khiếp đó. Tất nhiên, danh sách 7 vị nữ tu này chủ yếu dựa trên các nhân vật có tầm ảnh hưởng lớn tại nhân giới và không tính đến dàn hồng nhan chi kỷ của Hàn Lập. Nếu tính cả họ vào thì những cái tên như Nam Cung Uyển, Tử Linh, Nguyên Giao hay thậm chí là Lăng Ngọc Linh đều có thể dễ dàng chiếm sóng. Hơn nữa, nếu xét theo cảnh giới cuối cùng ở hậu truyện, thứ hạng của Tử Linh chắc chắn phải xếp trên cả Băng Phượng. Các đạo hữu thấy bảng xếp hạng này đã hợp lý chưa? Liệu còn vị nữ đại lão nào bị bỏ quên không? Xin cứ tự nhiên để lại bình luận phía dưới nhé! Nếu thấy hay thì đừng quên ấn like và theo dõi kênh YouTube Review 5 phút Pro để mình có thêm động lực ra thêm các video hấp dẫn nữa nhé! Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại!